Chào mừng em đến với Checkdown Jet Ski phần 2. Chúng ta sẽ mở hộp đã. Hết rồi thôi, thì sẽ hợp của chúng ta sẽ vào top 1. Chế độ tăng tốc. Yeah! Đến thứ nhất.
sẽ đi thứ nhất rồi. Xong rồi. Thì chúng ta sẽ kết thúc tập ở đây. Nếu anh nào muốn đăng ký kênh của mình xem lại clip tiếp theo nhá. Xin chào và hẹn gặp lại trong những tập video tiếp theo. Tạm biệt.